Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một vùng nước rộng lớn. Mặt hồ như một tấm gương hoàn hảo, phản chiếu bầu trời trong veo đến mức dường như bạn có thể bước thẳng vào một thế giới khác. Nơi đây thật yên tĩnh, thanh bình, gần như huyền diệu. Bạn có thể nghĩ đây là một thiên đường, một nơi lý tưởng để bơi lội giải nhiệt vào một ngày nắng nóng. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng, bên dưới bề mặt tĩnh lặng đó, một mối nguy hiểm thầm lặng và vô hình đang rình rập thì sao? Nếu họ nước đẹp đẽ này ẩn chứa một bí mật chết người đến mức nó được mệnh danh là họ sát thủ, thì sao? Thật là một ý nghĩ kỳ lạ, phải không? Một thứ gì đó đẹp đẽ như vậy lại có thể nguy hiểm đến thế. Thiên nhiên đầy rẫy những nghịch lý đáng ngạc nhiên này, luôn sẵn sàng thách thức những gì chúng ta nghĩ mình biết. Đây không phải là cảnh trong một bộ phim kinh dị đâu các bạn. Đây là một hiện tượng có thật đang xảy ra trên thế giới của chúng ta. Có những hồ nước trên hành tinh này trông hoàn toàn bình thường, thậm chí còn mời gọi, nhưng chúng ẩn chứa một sức mạnh có thể tàn phá. Đây không phải là những nơi có quái vật hay sinh vật thần thoại. Mỗi nguy hiểm tinh vi hơn nhiều là kết quả của những điều kiện địa chất độc đáo sâu dưới đáy hồ. Vậy điều gì chính xác khiến một hồ nước trở thành sát thủ? Cái tên nghe có vẻ kịch tính, nhưng lý do đằng sau nó lại đáng sợ một cách chân thực. Hãy nói về một vài ví dụ nổi tiếng như hồ Nyos ở Cameroon, hồ Kivu ở biên giới Rwanda và Cộng hòa Dân chủ Congo. Chúng được gọi là những hồ nước phát nổ. Sâu dưới đáy những hồ này, hoạt động núi lửa giải phóng một lượng lớn carbon dioxide, CO2. Do áp lực nước khổng lồ, khí này hòa tan và bị mắc kẹt trong các lớp sâu của họ. Nó giống như một chai nước ngọt đã bị lạc mạnh, chỉ cho nắp được mở ra. Trong nhiều năm, thậm chí hàng thế kỷ, khí cụ tích tụ, âm thầm tăng lên. Nguy hiểm đến khi có thứ gì đó làm xáo trộn sự cân bằng mong manh này. Đó có thể là một trận động đất, một vụ lở đất, sự thay đổi đáng kể về nhiệt độ nước. Kích hoạt này gây ra sự giải phóng đột ngột của CO2 bị mắc kẹt. Khi phun trào từ độ sâu trong một đám mây khổng lồ, vô hình. Vì CO2 nặng hơn không khí, đám mây này không tan vào bầu trời. Nó chảy xuống các ngọn đồi và thung lũng, bám sát mặt đất và đẩy lùi oxy trên đường đi. Bất cứ ai hay bất cứ thứ gì bị mắc kẹt trong đám mây này, người, gia súc, động vật hoang dã, sẽ ngắt thở trong vòng vài phút. Năm 1986, hồ Nyos đã giải phóng một đám mây như vậy, cướp đi sinh mạng của hơn 1.700 người và hàng nghìn động vật ở các làng lân cận. Hiện tượng này được gọi là phun trào họ. Đó là một thảm họa tự nhiên vừa thầm lặng vừa nhanh chóng. Bạn sẽ không thấy nó đến, bạn sẽ không nghe thấy nó, bạn sẽ đơn giản bị bao phủ bởi một lực lượng vô hình. Bản thân nước không độc hại khi chạm vào, họ không sôi hay biến thành axit. Nguy hiểm hoàn toàn đến từ lớp khí khổng lồ gây ngắt thở. Nhưng mặt khác, và đây là điều thực sự hấp dẫn, chính những vùng nước chết chóc này lại tràn đầy sự sống. Chúng là những hệ sinh thái sôi động, nhộn nhịp với những sinh vật đã tìm ra cách không chỉ sống sót, mà còn phát triển mạnh trong những điều kiện mà chúng ta cho là hoàn toàn không thể. Nó giống như tìm thấy một khu vườn tươi tốt, nở rộ giữa một miếng núi lửa. Đây là phép màu mà tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn ngày hôm nay. Đó là về việc nhìn gần hơn và khám phá những điều kỳ diệu ẩn giấu của hành tinh chúng ta. Đó là về việc hiểu rằng điều có vẻ như là một mối đe dọa từ một góc độ này lại có thể là một nguồn sống từ một góc độ khác. Thiên nhiên không nhìn mọi thứ theo những thuật ngữ đơn giản về tốt hay xấu. Vậy tại sao những sinh vật này lại phát triển mạnh trong khi những loài khác lại chết? Bí mật các bạn của tôi là sự thích nghi. Đó thực sự là một trong những khái niệm đẹp đẽ và mạnh mẽ nhất trong tự nhiên. Thích nghi không phải là một lựa chọn có ý thức. Đó là một quá trình chậm chạp, dần dần. Hàng nghìn năm, hàng triệu năm. Các sinh vật có những biến thể nhỏ, giúp chúng thích nghi tốt hơn với môi trường khắc nghiệt, sẽ có nhiều khả năng sống sót, sinh sản và truyền những đặc điểm thành công đó cho con cái của chúng. Trong những hồ nước cực đoan này, chúng ta đang chứng kiến những kết quả tuyệt vời của quá trình này. Đó là sự tiến hóa đang diễn ra, tạo ra các dạng sống được xây dựng tùy chỉnh cho môi trường sống độc đáo của chúng. Đối với chim hồng hạc nhỏ ở hồ Natron, sự thích nghi của chúng là đa diện. Không chỉ là lớp da cung của chúng, đôi chân dài của chúng cho phép chúng lối vào nước mà không làm ướt cơ thể, và mở chuyên biệt của chúng được thiết kế để lọc tạo spirulina từ nước ăn mòn với hiệu quả đáng kinh ngạc. Việc chúng chọn họ này làm nơi sinh sản là một chiến lược tiến hóa tuyệt vời. Bằng cách làm tổ ở một nơi nguy hiểm như vậy, chúng đảm bảo rằng những con non dễ bị tổn thương của chúng gần như hoàn toàn an toàn khỏi những kẻ săn mồi trên cận chó rừng, linh cầu, những loài không thể di chuyển trên những bãi lầy độc hại. Sự khắc nghiệt của môi trường trở thành một lá chắn bảo vệ.
Hãy nhìn gần hơn nữa, bởi vì những anh hùng thực sự của những hồ nước sát thủ này là những thứ chúng ta thậm chí không thể nhìn thấy. Tôi đang nói về vi khuẩn tạo và các sinh vật đơn bào khác tạo thành một đô thị vô hình, nhộn nhịp trong nước. Chúng ta thường bỏ qua chúng, nhưng những kiến trúc sư siêu nhỏ này là những người xây dựng toàn bộ hệ sinh thái từ nền tảng. Trong dung dịch kiếm của hồ natron, cyanobacteria và tạo spirulina ưa muối là những ngôi sao. Cyanobacteria spirulina tạo xoắn ưa muối. Chúng là những sinh vật cực đoan, một thuật ngữ cho những sinh vật phát triển mạnh trong điều kiện gây hại cho hầu hết sự sống. Những nhà máy điện nhỏ bé này là một điều đáng kinh ngạc. Chúng thực hiện quá trình quang hợp, nhưng chúng đã thích nghi để làm điều đó trong nước cực kỳ mặn và kiếm. Chúng là những nhà sản xuất chính, nghĩa là chúng tự tạo thức ăn từ ánh sáng mặt trời và các hóa chất trong nước. Sự bùng nổ tạo khổng lồ này là điều mang lại cho hồ natron màu đỏ đôi khi siêu thực của nó. Nó cũng là thủ tạo ra nguồn thức ăn khổng lồ, có thể nuôi sống hàng triệu con chim hồng hạc. Nếu không có nền tảng vĩ mô này, chim hồng hạc sẽ không có lý do gì để ở đó. Những thứ nhỏ bé, những thứ vô hình là thứ mang lại cho nó mục đích và sự sống. Vậy thông điệp cuối cùng trong câu chuyện về những hồ nước sát thủ này là gì? Đối với tôi, đó là một bài học mạnh mẽ về nhận thức và thực tế. Những hồ này là một trong những ảo ảnh vĩ đại nhất của tự nhiên. Trên bề mặt, chúng ta thấy một cái tên đơn giản, thường đáng sợ, sát thủ. Cái tên này sinh ra từ góc nhìn của con người chúng ta, từ mỗi nguy hiểm mà chúng gây ra cho chúng ta và các loài động vật giống chúng ta. Đó là một cái tên dựa trên nỗi sợ hãi và sự hiểu biết hạn chế về toàn bộ bức tranh. Chúng ta nhìn thấy tiềm năng của cái chết và sự hủy diệt, và chúng ta tự nhiên tạo ra một câu chuyện xung quanh điều đó. Nhưng câu chuyện đó không đầy đủ, nó chỉ là một chương trong một cuốn sách lớn hơn nhiều. Khi chúng ta dám nhìn xa hơn cái tên đáng sợ đó, khi chúng ta vượt qua nỗi sợ hãi ban đầu và trở nên tò mò, chúng ta khám phá ra một thực tế hoàn toàn khác. Chúng ta tìm thấy một thế giới của khả năng phục hồi đáng kinh ngạc, của sự thích nghi ngoạn mục và của sự sống động. Chính cái lời khiến họ trở nên chết chóc đối với chúng ta lại là đặc điểm cho phép một hệ sinh thái độc đáo phát triển mạnh. Độ kiếm cực cao của hồ natron là một rào cản hóa học bảo vệ chim hồng hạc. CO2 bị mắc kẹt trong hồ Neos là một thành phần mang lại sự sống cho vi khuẩn nước sâu. Điều mà chúng ta coi là một lôi chết người trong hệ thống thực ra là một tính năng quan trọng của hệ điều hành của nó. Điều này dạy chúng ta phải khiêm tốn trước thiên nhiên. Quan điểm lấy con người làm trung tâm của chúng ta không phải là duy nhất và chắc chắn không phải là quan trọng nhất. Chúng ta có xu hướng đánh giá môi trường dựa trên sự phù hợp của chúng đối với chúng ta. Nó có thoải mái không? Nó có an toàn không? Chúng ta có thể sử dụng tài nguyên của nó không? Nhưng thiên nhiên không hoạt động vì sự tiện lợi của chúng ta. Nó hoạt động dựa trên các nguyên tắc cân bằng, cơ hội và tiến hóa. Những hồ này nhắc nhở chúng ta rằng thế giới của chúng ta chứa đầy vô số quan điểm khác nhau, vô số cách sống khác nhau. Mọi cách đều có giá trị và quan trọng theo cách riêng của nó. Thế giới của một vi khuẩn kỵ khí cũng có thật và phức tạp như thế giới của chúng ta. Do đó chúng ta phải học cách đặt câu hỏi về những ấn tượng đầu tiên của mình. Khi chúng ta thấy một cái gì đó trong tự nhiên có vẻ kỳ lạ, cần coi hoặc nguy hiểm, hãy hỏi tại sao. Tại sao nó lại như thế này? Điều gì khác có thể đang xảy ra ở đây mà tôi không thể nhìn thấy? Sự tò mò này là chìa khóa mở ra sự hiểu biết sâu sắc hơn, có ý nghĩa hơn về thế giới. Câu chuyện về những hồ nước sát thủ là một phép ẩn dụ hoàn hảo cho chính cuộc sống. Mọi thứ hiếm khi đơn giản như chúng ta thấy trên bề mặt. Vẻ đẹp và sự kỳ diệu thực sự thường ẩn chứa trong sự phức tạp, trong những nghịch lý và ở những nơi mà ban đầu chúng ta được dạy phải sợ hãi. Cuối cùng, chúng ta có thể rút ra điều gì từ câu chuyện về những hồ nước hấp dẫn này? Tôi tin rằng câu chuyện để lại cho chúng ta một cảm giác kỳ diệu sâu sắc và một niềm đam mê khám phá mới. Đó là một lời kêu gọi, hãy đón nhận sự tò mò. Chính sự tò mò đã thúc đẩy các nhà khoa học nghiên cứu, không chỉ để bảo vệ mạng sống con người, mà còn để hiểu những dạng sống đáng kinh ngạc gọi chúng là nhà. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.